Có bao giờ bạn suy nghĩ về việc thực hiện ước mơ của mình chưa? Nếu không phải lo cơm áo gạo tiền thì ước mơ của bạn là gì? Ai cũng nên có ít nhất một ước mơ, và không ai đánh thuế ước mơ của chúng ta cả. Đôi khi vì cuộc sống đói khát nên chúng ta đã ăn luôn ước mơ của mình. Nhưng sẽ như thế nào nếu cuộc sống của mình không có ước mơ? Khi đó chúng ta không khác gì người máy cả, làm mọi thứ theo một sự lập trình của người khác. Có ước mơ là để chúng ta có thêm động lực thức dậy vào mỗi buổi sáng và chinh phục chúng, chứ không phải chìm đắm trong những giấc ngủ để cứ mơ mộng. Đến một ngày gần nhất, chúc cho tôi và bạn sẽ thực hiện được ước mơ của chính mình. Có bao giờ bạn suy nghĩ về việc thực hiện ước mơ của mình chưa?